Chào mừng các bạn đến với chương trình Love Win. Chương trình được thực hiện bởi Lucas Movie. Chương trình của chúng tôi với sự tham gia của các cặp đôi LGBT trên khắp mọi miền đất nước Việt Nam. Và ở mỗi số chúng ta sẽ được nghe họ kể về những câu chuyện tình đầy thú vị, đầy cảm hứng của họ, cũng như chia sẻ cho chúng ta biết trong cuộc sống của họ có những vui buồn như thế nào để truyền cảm hứng đến cho tất cả mọi người. Và đồng hành cùng với Thiên An ngày hôm nay, xin mời quý vị gặp gỡ mẹ Phi Hà. Xin chào mẹ Phi Hà. Con có một câu hỏi muốn hỏi mẹ nha. Đó là theo mẹ thì điều gì khiến cho các cặp đôi có thể yêu nhau? Yêu nhau hả? Dễ lắm á. Theo mẹ thì dù họ là ai, ở bất cứ ở nơi nào, chỗ nào đi chăng nữa, họ chỉ cần là có sự đồng cảm với nhau, quan tâm, chia sẻ với nhau là họ có thể yêu nhau thực sự rồi. Vâng, vậy thì hôm nay Thiên An xin giới thiệu với mẹ Phi Hà cùng tất cả quý vị ở đây một cặp đôi mà Thiên An rất ngưỡng mộ họ, và họ đã từng có thời gian gắn bó với nhau rất lâu dài, cũng như sự đồng điệu trong cuộc sống của họ. Đó chính là Kira và Kunu. Chào anh Thiên An, chào mẹ Phi Hà và chào tất cả các bạn khán giả. Thì đầu tiên thì xin mời hai bạn giới thiệu sơ về bản thân của mình mỗi bạn ha. Em là Kira, năm nay em 26 tuổi. Em đang làm ở nhân viên văn phòng ở quận 7. Con tên là Kunu, tên thật là Nguyễn Trung Hậu. Hôm nay con 24 tuổi. Rồi hai bạn chia sẻ cùng với tất cả mọi người, hai bạn đã gặp nhau trong tình huống nào, và lần đầu tiên gặp nhau thì hai bạn có những cái trường hợp gì xảy ra? Dạ là theo tụi con thì biết nhau thì cũng biết trên mạng thôi, là trong một nhóm bạn, là biết nhau chứ cũng 2-3 tháng gì đó. Rồi tính từ thời điểm đó đến khi gặp nhau á, rồi cũng có nhiều cuộc hẹn nhưng mà thường nó bị cancel hết. Dạ, chắc là lúc đó chưa có duyên. Đến một cái ngày nào đó thì tự nhiên mọi người lại hẹn nhau nữa. Thì ngày hôm đó thì con cũng buồn. Mọi người là ai? Mọi người là ai? Là hai bạn. Một nhóm bạn. Một nhóm bạn thôi. Khoảng 5-6 người thôi. Mà cũng không ai biết ai hết. Chỉ là trên Facebook, trên Instagram rồi nói chuyện với nhau, rồi định rủ nhau ra gặp mặt đi chơi thôi. Rồi xong thực ra là em chỉ là được rủ theo thôi. Là em rủ theo cái bé kia, bé nó rủ em theo, đi theo thì kêu anh Hậu đi theo chơi vậy đó. Rồi em cũng đi theo tại em đang buồn. Sau cái đi theo. Sau cái hôm đó thì mới ra cả đám. Rồi ship ơi, tại sao buồn? Trước thì cái nó vì buồn hả? Là vừa mới chia tay người yêu. Là vừa mới chia tay người yêu nên buồn, nên bạn rủ đi chơi và kết hợp đi chơi luôn đúng không? Thế chính thức thì hai bạn chính thức bắt đầu hẹn hò tỏ tình với nhau là lúc nào? Tỏ tình thì chưa có tỏ tình. Chưa có tỏ tình, không tỏ tình, tự hiểu với nhau thôi phải. Rồi để cho bạn kể tiếp cái câu chuyện mà vì buồn lại đi gặp bạn. Là dạ cả đám mới đi gặp bình thường thôi. Rồi xong thì mọi người cũng bình thường với nhau, không có gì hết. Rồi xong thì giữa con với Kira thì trước đó cũng có một cái nói chuyện qua lại với nhau. Nói chuyện qua lại sau cái buổi gặp lần trước. Dạ không, là trước đó là hai đứa cũng đã biết về nhau sơ có nói chuyện với nhau rồi. Trên Facebook nhưng mà rồi có nha. hẹn nhau rồi nhưng mà cancel mấy lần. Rồi trước đó là Nhật có gọi là nói bâng quơ comment trên Instagram của con là chứ chưa có gặp nhau ở ngoài đời. Chưa. Vậy hả? Gọi là thả thính đi. Gọi là mình thả thính nào đó. Dạ rồi nói là mình yêu nhau đi. Thì con thì lúc đó thì con đã có người yêu rồi nên là không, lúc đó con vừa mới quen thôi, mới quen được 2 tuần thôi nên con mới nói là không, sau đó con có người yêu rồi. Vậy là rất là thẳng thắn. Dạ xong rồi nên hầu rồi những cái cuộc hẹn sau này thì em mới không có đi. Mặc dù đắt đi rất là nhiều người nhưng mà mình cũng hạn chế, không hết thú gì để đi.
Rồi sau đó thì sau khi mình con chia tay thì nói gần đến việc buồn thì mình mới đi. Rồi đi xong thì ngày hôm đó gần cuối ngày rồi, ở đó cái cả đám mới đi vô cái chợ sale. Cái Kira mới nói con là lại một cái quầy nó có bán cái vòng, gọi là cái vòng may mắn mà nó màu đỏ cô. Bảy màu hay gì đó. Chị có sợi chỉ đỏ màu rồi. đỏ. Dạ. À, Nó mới kêu là em giống mua như cho chợ anh đi. sợi chỉ hồng. Dạ đúng. À thế hả? Đó là kêu em mua cho anh đi. Con cũng nói giỡn thôi, con nói ủa mắc gì phải mua. Rồi xong nhưng mà lát con sẽ mua. Mà lát con vẫn mua. Rồi con mua cho ảnh xong rồi cái ra thì ảnh cũng mua cho con một cái vòng khác, cũng mua ở cái chỗ khác. Rồi hai bạn tự tặng nhau. Còn mọi người thì mua riêng. Sau ngày hôm đó một ngày thì mới con mới đi chơi với bạn thân của con, đám bạn. Thì lúc đó là con vẫn còn bị buồn cái vụ trước, nên là đi gọi là uống hơi nhiều, hơi quá một chút là nhiều. con không biết gì luôn. Rồi xong Xịn đó. Dạ, xịn. Rồi xong cái về ký túc xá ngủ. Bạn này đưa về? Dạ không. Dạ không, không liên quan đến nhau. Rồi sau cái con mới về ký túc xá, xong cái sáng hôm sau cái trưa con ngủ tới trưa luôn, cái Kira mới gọi điện thoại con, mới hỏi nói chuyện qua lại, xong mới hỏi là mới rủ chiều nay đi dạo, gọi là đi dạo đi ăn đồ vậy đó. Tại ngày hôm đó là ngày đầu tiên Kira đi làm công việc mới, nghỉ chỗ cũ làm việc mới là cũng gần ký túc xá con. Thế là cũng gần như là bữa đó là hẹn hò chính thức luôn. Dạ rồi, đó là ngày 1 tháng 7 luôn. Dạ đúng. Coi như là ngày hẹn. Rồi sau cái hai đứa cũng đi ăn xong cái đi qua bên quận 7, đi bộ vòng ngồi tâm sự nói chuyện. Đi bộ rõ hơn. Dạ, đi qua gửi xe rồi đi bộ. Phố Tôn Nhật Tiên đi bộ. Dạ. Quá đúng rồi. Dạ rồi mới nói chuyện với nhau tâm sự để hiểu nhau hơn. Xong coi như là mới quyết định là chính thức. Và được biết là hai bạn cũng mới tổ chức một cái đám cưới gần đây đúng không? Đúng. Vậy thì khi mà về chung với nhau á thì hai bạn có nhận ra được nhiều những cái khuyết điểm của nhau và xử lý những cái khuyết điểm đó sẽ như thế nào? Thật ra không phải là lúc cưới thì hai đứa mới ở chung. Trước khi cưới ở một thời gian thì hai đứa cũng đã ở chung với nhau rồi. Gọi là sống thử. Sống thử rồi. Gọi là sống thử. Sống thử hay sống thiệt? Sống là sống thiệt chứ là sống thiệt. Thì cả hai đứa thì cũng có những cái đồng điệu, có những cái là nó không khác nhau thì cũng hài hòa lại với nhau thì vẫn là ổn. Cho anh hỏi cô Nu, khi mà em có một cái chuyện gì đó bất đồng với anh, với lại bạn của mình, cái cách mà em xử lý cái việc đó để cho mình có thể hài hòa lại với nhau thì cái cách của em là như thế nào? Em nghĩ là nó hơi trẻ con, là ví dụ như em giận đi, thường em giận em sẽ không nói, mà Nhật bỏ thì cơm luôn, mà không nói thì Nhật sẽ không biết. Bỏ cơm không? Dạ không, con không có vậy. Giận mà không nói thì sao ta biết được? Tại mà thường á là thì giận là không quá nửa đêm đâu, có nghĩa là phải giải quyết trước một. Không có để sáng luôn mệt bức ngủ là ngủ không được luôn. Trước khi ngủ. Mà Nhật là nằm xuống là ngủ luôn. Đấy cho nên nhìn ra này. Nên rất con là dễ thì ngủ. Được. Thường phải thì như thế đó. Ngủ xuống phải không, là Nhật thì không biết thì Nhật ngủ, con thì cứ nằm cà lóc lăn qua lăn lại vậy đó. Giận cứ không nói kiếm ai chuyện biết để nói để giải quyết. Có khi là Nhật biết nhưng mà Nhật không thèm ấy để coi sao vậy đó. Rồi thì phải giải quyết trong đêm, rồi mình cứ vậy là Nhật sẽ hỏi mình đó, con cũng còn bướm làm giá. Sau thì cái cũng hỏi xong cái rồi hai đứa cũng mới giải quyết, phải nói cho rõ ngày hôm đó rồi. Không bao giờ để lan ngày hôm sau. Đúng. Cho một cái ví dụ cụ thể, một cái câu chuyện gì đó mà hai bạn đã từng giận nhau, cái cách giải quyết đó như vậy nó êm đềm. Nhưng mà cái ví dụ thì chỉ có việc con ghen thôi trong cái vậy. Cái là quan trọng nhất đấy nha, đúng không? Tính Nhật thì kiểu như là rất là hòa đồng với mọi người, gần gũi hòa đồng. Dạ. Thành ra con cảm thấy bị khó chịu. Dạ. Rồi sau cái mình mới con làm sao đây? Kiểu như cái con hay cà lơ kiểu như hỏi thì con không thèm trả lời. Là rồi mà gặp một cái là ví dụ mà không gặp nhau đi, là nhắn tin thì con cứ lâu con trả lời, con không thèm trả lời liền vậy đó. Kiểu như mình tỏ vẻ giận thì cũng không biết. Cũng không biết luôn. Dạ. Anh chàng này mà vô khi mà gặp tâm thế. Mà gặp thì con giận không có được. Dạ, đấy. Hết giận à. Thế này nè. Không tin tưởng. Tại vì lúc mới á, thông thường thì lúc mới là Nhật chưa có biết, vẫn cứ thoải mái như hồi trước á, thì chưa quen cái cách là bây giờ bên cạnh mình đã có một người, đó là mình thuộc chủ quyền của một bạn rồi, đúng không? Thế nhưng bây giờ là cân bằng lại rồi đúng không?
xác định là bên cạnh mình còn một người nữa, và mình cư xử đối xử với bạn bè như thế nào để giữ một cái khoảng cách, đúng không? Dạ đúng. Để cho người bạn của đồng hành của mình không có buồn. Dạ. Đấy, cái chưa rất là Rồi. tuyệt vời. Vậy thì bây giờ anh muốn hỏi, khi mà sống chung với nhau á, hỏi Kira đi ha, Kunu á có những cái tật xấu gì mà em cảm thấy chưa hài lòng và muốn thay đổi bạn Kunu? Dạ, nói chung thì tật xấu thì có, nhưng mà em lại không có cái nhu cầu là thay đổi bạn đó. Thì bạn đó là sao thì cứ là vậy đi. Tuyệt vời quá, yêu chú tật xấu đó phải không? Thì cũng là một thói quen rồi, thì cũng đã, thì tật xấu đó là con người của Kunu thì cứ vậy đi. Cũng có nhiều tật xấu thôi. Có chẳng hạn như có những thứ ví dụ những cái thứ nhỏ nhặt cái con nhờ làm thì bạn đó có lúc bướng thì lại không làm. Vậy thôi thì cái đó không phải là tật xấu, mà cái đó là giống như là muốn làm mê giá, chơi hay sao đấy? giống làm giá. Dạ không, Có mê chơi không mệt thì con nằm hay là vậy. chơi game, nói hay là chung coi phim? kiểu giống vậy. Tôi thấy ăn nhẽo. Dạ. Đúng không? Chỉ có những cái linh tinh cho bạn. Giống như là bạn đó cũng có cái tật là ăn uống thì cũng rất là khó khăn cho kén ăn. Kén ăn. Giống như nít thì nhiều khi ăn là phải phải áp lực. Không có đúng đâu. Phải áp lực mới ăn uống. Có khi nào mà cầm cái muỗng cái đũa xong hỏi có ăn không, đun vô, ăn không, đun vô không? Thì cũng chưa đến mức đó, nhưng mà nói chung là cũng có nhiều lúc mà cũng nói này nói nọ đi ăn uống cho nó. Rồi, vậy bắt qua Kunu. Thấy hạnh phúc Vậy lắm. thì em phát hiện ra ở Kira sau khi sống chung, sau khi về chung một nhà, ngủ chung một giường, thì phát hiện ra những cái tật xấu gì của Kira không? Tật xấu, nói về tật xấu thì cũng như Kira nói thì nó cũng không có đáng để mình phải để ý, nhưng mà cái mà mình không thích nhất á là ảnh hơi bị vô tâm. Dạ. Thứ nhất là bị vô tâm là mình giận mà cũng không biết mình giận. Rồi kiểu như là ảnh hay ví dụ hay hòa đồng quá với mọi người á, nên là thành ra người ta sẽ, mặc dù là mình biết là Kira không có gì hết, nhưng mà người khác thì người ta sẽ không nghĩ vậy. Người ta sẽ nghĩ là Kira có cái gì đó với người ta, nên thành ra nó sẽ không hay. Rồi, rất là hay. Như vậy á là bản thân con thì con phải cố gắng á ăn uống sinh hoạt và nghe lời anh một chút xíu, có ý có tứ một chút xíu, để người ta có phải năn nỉ hoài, đúng không? Chẳng qua nó chỉ là một cái nhõng nhẽo thôi, chứ không có gì hết. Làm giá. Thế còn bạn này á là nhớ nha, mai mốt phải có ý một chút đi con. Bây giờ á thì anh sẽ muốn hai bạn yêu thương nhau hơn một tí xíu, nói về ngồi sát nhau vô, rồi nói về cái mình yêu thương đối phương cái gì và mình thích ở đối phương cái điểm gì nhất. Rồi, anh lớn Kira ha, Kira nói trước. Đối với mình á thì mình thích Kunu nhất ở một cái điểm đó là rất là thật thà, chân thật và sống và yêu hết mình. Còn Kunu thì sao? Dạ là cái gọi là cái yêu thích từ ban đầu luôn đi, là gặp Kira cho con được cái cảm giác là gọi là rất là an tâm, an toàn. Dạ, đúng rồi. Rất là luôn gọi là luôn cover hết cho mình mọi thứ, gọi là che chở kiểu như vậy. Bây giờ để thay đổi một không khí một tí xíu thì chương trình có một cái trò chơi nho nhỏ dành cho hai bạn, đó là hai bạn sẽ được nhận mỗi bạn một cái iPad và có hình của hai bạn trên đó, và nhận trả lời một số cái câu hỏi mà chương trình đưa ra, và hai bạn đều phải trả lời cùng một câu. Câu hỏi đầu tiên, ai là người ghen hơn? Ghen thì hồi nãy mình có nói về cái chuyện ghen rồi đó, thì bây giờ anh cũng muốn biết thêm một tí xíu nữa, mình ghen cụ thể với ai chưa, mình ghen ghê gớm cụ thể với ai lần nào chưa? Thôi cái người ghen hơn nói đi ha. Dạ tất nhiên là có rồi. Có rồi. Cũng cái lần đó là xém chia tay. Ghen mà đến lúc chia tay luôn hả? Tại lúc đó là yêu xa, hai đứa phải yêu xa cũng mấy tháng, nửa năm gì đó. Là lúc đó là Nhật đi công tác bên Malai, là con ở đây. Rồi lúc đó kiểu là rất là ít nói chuyện với nhau. Rồi thì nó bị lệch múi giờ nữa, rồi Nhật làm rất là khuya. Rồi về, rồi con thì lúc đó con ở bên làng Long Quân, nên từ đó phải chạy qua bên quận 7 làm, rồi chạy về, mà lúc đó con bị gãy tay. Con phải chạy một tay đi làm. Rồi nói chung là cảm giác mà mình về tuổi chờ cô đơn. Dạ, mình chờ nhớ, đúng rồi.
mà cái chờ rất là tới tối luôn mà xong cái không thấy điện thoại tới. dạ không, cũng nhắn tin xong cái nhận được tin nhắn cái như là đã làm việc khuya đó rồi mà thì rồi con cứ để cho ngủ vậy đó, nó cứ rất là nhiều. Rồi có một cái bạn bên bển, bạn đó con Không biết. con đúng rồi, con thì không có biết, nhưng mà thì những lần Nhật về á con có thấy Nhật chat với bạn đó khá là nhiều, rồi như là về hay chụp hình rồi gửi cho nhau coi rồi đó, thì con cũng có thấy là khó chịu. Là Nhật chỉ mới về có 2 ngày thôi mà lại dành thời gian không hết cho mình. Dạ đúng rồi. Rồi cái thành ra mà bị ức chế nữa. Dạ rồi nên... Mà đã xa như vậy lâu lâu về toàn thời gian dành cho người ta đi, lại còn chia sẻ những cái hình ảnh này kia cái nọ nữa phải không? Xong cái có một lần là lúc đó là gần kỷ niệm 2 năm hai đứa quen nhau, thì lúc đó là Nhật sắp về luôn, sắp về xong cái bạn con mới ngày hôm đó con mới chờ Nhật để tối như nói chuyện gì đó, xong cái là Nhật mới đi ăn với công ty mà Nhật không nói con lại ăn công ty, thì con cứ ngồi chờ, thì con cứ gửi tin nhắn cái lâu lâu cứ rep lại cho con vậy đó. Con cứ chờ rất là lâu, mà thà nói với con là mà chờ rồi anh đi ăn rồi cứ ngủ trước hay gì đó. Đúng rồi. Chờ hoài mình không biết, sau cái chờ hoài cũng không thấy, rồi cái con ao luôn, con đi ngủ luôn. Con đã ghi một lần rồi. Sau cái tới sau cái ngày hôm sau cũng mới phát hiện là tuần trước đó nữa là đi chơi với bạn đó mà giấu con. Đấy. Đi chơi ở bên kia. Rồi. Là mà con cũng biết lý do tại sao mà sao cũng mà biết con phát hiện là hay quá à? Tại vì cái giác quan thứ 6 con thấy con hay thiệt. Đúng rồi. là con không biết bạn đó luôn. Nhưng mà con chỉ thấy chat cái trên Facebook. Ủa chat bằng cái gì ta? WhatsApp. Chat bằng WhatsApp nhưng mà có về cái nhớ vậy đó. nhưng mà con biết được Facebook bạn đó. Mà Facebook bạn đó không có cái gì hết á. Xong cái từ Facebook bạn đó, thì bên nước ngoài người ta dùng Instagram nhiều hơn. Từ một tấm hình mà quá trời hashtag luôn mà con moi ra được cái account của bạn đó. Rồi là con thuộc luôn cái tên bạn luôn, tới giờ vẫn thuộc. Cái ngày hôm đó cũng rảnh đang nằm, xong cái con bấm vô cái phần search Instagram nó còn lưu lại á, con vô coi thì hình vẫn bình thường, là bạn đó chuyên gia ít up hình đồ ăn không à, không có một cái gì người luôn đồ ăn không à. Tự nhiên cái kéo lướt vào cái thấy nguyên hình Nhật ở trển. Là hai người chụp chung hay là riêng mình thôi? Nhật gửi cho bạn kia là cũng có thầm thương trộm nhớ gì đấy nên mới up riêng một mình bạn này. Mặc dù là cả một cái đó là toàn là hình đồ ăn, hình ấy không bao giờ up hình người. Là thân nhau lắm đấy. Là lúc đó là con bị nóng đầu luôn rồi đó. Nóng đầu, máu dâng lên tới não rồi. Rồi là con chịu hết nổi rồi. Thì đúng rồi, cái chuyện đó thì là cũng rồi xử lý anh này cách xử lý như thế nào? Thì Nhật mới nói chuyện, con thì không nói chuyện luôn. Con hỏi trực tiếp luôn chứ? Dạ không hỏi luôn. Hết. Cứ vẫn nói chuyện bình thường, có nghĩa là Nhật vẫn không biết gì xảy ra. Con chỉ lấy cái hình đó con làm avatar thôi. Trời ơi trời, không phải là cô binh bạn này đâu, nhưng mà có khi là bạn ấy chỉ là một tình bạn rất là bình thường mà hơi thân một chút xíu cho nên bạn chẳng để ý gì tới, cũng có thể là như thế. Tất nhiên là có thân một chút nhưng mà có khi không để ý gì tới. Kira có muốn giải thích gì cho cái câu chuyện này không? Coi chưa? Dạ thì con cũng giải thích rồi, bây giờ con cũng sẽ giải thích tóm tắt lại thôi. Thì cái bạn đó là một bạn người Nepal, bạn đó là người nước ngoài. Thì bạn đó thì nói chung thì bạn đó cũng chỉ có biết cái đất nước Nepal với lại một cái nước đang công tác của con thôi. Thì bạn đó thì cũng không biết vì về Việt Nam, bạn cũng không có biết là ở Việt Nam người ta sẽ sống như thế nào. Bạn cứ tưởng tượng là bạn cứ nghĩ là người Việt Nam sẽ sống như ở nhà giàn, như những trên TV bạn có thấy. Bạn ấy cũng muốn, thì con cũng muốn chia sẻ là cuộc sống ở Việt Nam là bạn ăn phở như thế nào, rồi như môi trường sống nó cũng không phải là giống như rừng rú như nhưng mà thật sự là cũng có thân ở trên nói chung là ở bên quan tâm với nhau. Ở bên qua bên Malai á thì bạn đó thì bạn ở bên lâu rồi thì có nhiều việc về cái công việc về thì con không hề biết, thì con sẽ không thể biết được. Thì bạn ấy là một người bạn mà hỗ trợ giúp đỡ con rất là nhiều trong cái giai đoạn con ở bên đó. Thì cái gì bạn cũng giúp hết, nói chung là cũng giúp nhiều thứ về mọi mặt. Thế lúc đó thì con đã giải thích cho con đã giải thích rõ rồi ha, cho nên là sau chuyện đó mới ổn lại chứ đâu không là chia tay đúng không? Cái hôm mà đi ăn đó thì là cái hôm đó là con đi về Việt Nam luôn. Thì bạn đó muốn gọi là farewell con thôi, muốn chia tay một bữa ăn, thì hai đứa chỉ là đúng nghĩa là chỉ đi ăn
rồi đi ăn kem rồi xong đi về, tại vì từ cái chỗ con lên chỗ bạn ấy cũng khá xa, cũng khoảng hơn 200 cây. Thì hôm ấy tình cờ là có một cái nhà cung cấp nữa, người ta có quá gian xe thì con đi cùng thôi. Cái đó là cái thật ra nó không phải là cái lên trước mà nó cái đột xuất. Nhưng mà rõ ràng thấy không, sau một cái lần ghen đó thì mình đã hiểu nhau được nhiều hơn và hai bạn lại thương yêu nhau nhiều hơn, đúng không? Đấy. Rồi, tiếp tục câu hỏi đi. Bây giờ câu hỏi thứ hai ha. Cảm ơn nhiều lắm. Rất là hay. Hai bạn ai là người hậu đậu hơn? Lại trùng kết nữa rồi. Rồi, vậy thì bây giờ anh muốn hỏi Kira ha. Hậu đậu thì em thường hậu đậu, tự nhận xét về mình đi. Em hậu đậu về những cái việc gì trong cuộc sống của hai bạn? Nói chung đó là những cái thứ linh tinh, em thực ra thì mình cũng không để ý, thì có thể là bước thì nó hay hụt chân hoặc là đạp cái này đạp cái kia thôi, là chỉ là những việc vậy thôi, là gọi là hậu đậu. Rất là hay. Rồi thì để cho Kuno nói về cái hậu đậu của Kira đi. Thì ra cái này cũng là một trong những cái hai đứa không có đồng nhất được với nhau. Thì nó khác nhau chỗ là Nhật thì không có tinh tế, không có gọi là giỏi những cái gọi là hậu đậu đi. Còn con thì con khá là cầu toàn và tỉ mỉ, kỹ càng tỉ mỉ. Rồi là cô hiểu rồi. Thành ra con cũng hay bị bực những cái như vậy, như mình con không an tâm để cho Nhật làm những cái đó luôn á. Rồi tại thật sự mà nói á, cặp đôi nào cũng gần như thế, bù qua đắp lại đó, đúng không? Người này thiếu một chút thì người này dư một chút, cẩn thận hơn, lo lắng lại, cho nên là có những cái bởi chính vì vậy mà các con sống sau này sẽ rất là hạnh phúc. Rồi câu hỏi thứ ba ha. Ai là người mê shopping hơn? Cười. Trời ơi, hay quá. Khá là hợp nhau tuyệt vời đó chưa? 3 câu rồi mà câu nào cũng trả lời trùng khớp. Tuyệt vời thật. Rồi, vậy thì shopping thì hai bạn thường đi những đâu? Nói chung thì Hậu thích chỗ nào thì Hậu sẽ sợ chỗ đi thôi. Còn em nói chung là từ xưa đến giờ thì con tuyệt đối là không có thích shopping, cũng không thích mua sắm gì hết đó. Nói chung thì có vẻ là có thù với shopping, nên mỗi lần mà Hậu mà để ý cái gì về shopping thì hai đứa thường hay gọi là không hợp nhau. Thì chung thì con thì cãi nhau. Nói chung thì con á cãi thì nhau vì shopping. Thì nói chung thì con thấy thì hai cái sở thích khác nhau mà. Thì con muốn sao tiết kiệm một tí xíu thôi, còn con thì mua sắm nên Rồi cô hiểu rồi, rất là hay, thấy không? Phải nói là con thì nói về shopping thì không phải gọi là cắm đầu cũng có đi mua, mà như trong việc mua đồ hay là style của hai đứa nó đều khác nhau. Nên là lúc trước khi quen con thì style của Nhật cũng khác hoàn toàn luôn á. Nên từ khi quen thì bây giờ hai đứa nó cũng hơi đồng nhất được một tí xíu. Là con cũng rất là mệt với cái vụ này. Mẹ con đang cảm nhận rất là hay nha. Hai bạn này á, tức là đúng cái tính cách ngay ban đầu các bạn ấy đưa ra. Anh chàng này á thì chững chạc, giống như lớn hơn một chút xíu, làm anh làm chỗ dựa bờ vai cho mình. Còn cái anh chàng đây thì anh nghe đánh một tí xíu, nhõng nhẽo một chút. Anh muốn đi siêu thị để lướt qua lướt lại, đôi khi không phải là sắm gì nhiều, đúng không? Có thể là ghé chỗ này biết giá này, xem chỗ kia một chút xíu và cùng nhau đi dạo như vậy đó, đúng không? Tuyệt vời, cặp này phải hay thiệt. Nhưng mà hai bạn có thường xuyên mua đồ cặp với nhau không? Nói chung thì thường không nói chung thì em thì không có chủ trương là đi mua sắm nhiều. Nói chung là chỉ có những cái dịp mà hai đứa cùng đi du lịch, hoặc là những cái dịp mà làm cái gì đó thì mới mua đồ thôi. Mua đồ mà anh muốn hỏi là cái đồ giống nhau á, hai bạn lúc nào mua cũng là mua đồ cặp á, đã mua là mua đồ cặp chứ không bao giờ mua cái đồ nào lẻ. mà mua mà Nhật không chịu đồ cặp thì mua mình. nhưng mà con sẽ mua một cái khác cho Nhật. Nói chung là hai đứa phải đều có, chỉ là không giống nhau thôi. Giống như là bù đắp gì đó, mình có cái này thì bạn có cái kia, tuy nhiên là bạn không thích cái này thì mình mua cho bạn cái khác. Thì cũng là một cách giải thích. Đúng. Cái cách giải quyết vấn đề nó cũng khá là tế nhị và hay tinh lắm tế đó, cho nhau. rất là hay. Chính vì cái chỗ đó đó. Rồi bây giờ hỏi một cái chuyện là ai trong hai bạn sợ ma hơn? Trời ơi tuyệt vời nha, công nhận đó. Cặp này là đến cả 4 câu hỏi đều là 4 câu hỏi trả lời trùng khớp với nhau. Sợ ma là sợ cái gì? Em thì em hay bị nhát lắm, hay tưởng tượng không dám ở nhà mình. Có khi đi tiểu không dám đi. Hơn nhiều khi mà đi tiểu kìa, anh ơi phải dắt em đi. Nói chung là đi tiểu mà vẫn phải bắt em xuống dưới ngồi đứng ngoài chờ. Có phải nhõng nhẽo không? Dạ không, con sợ thiệt. Sợ gì? Thì con sợ con bệnh. Con là thuộc loại người mà hay suy nghĩ, hay tưởng tượng nữa. Dạ, nên thành ra con hay bị
cứ đi vệ sinh là bắt con xuống dưới ngồi chờ. Tôi thấy thương không? Nói đến đây đó mẹ mới nhớ đến mẹ ngày xưa. Cũng y như thế đó, nhưng phải là tuyệt vời. Đúng là nhưng mà bờ mẹ vai. là nhõng nhẽo hay là mẹ? Mẹ là vừa nhõng nhẽo mà sợ. vừa thật. Đây chắc mẹ cũng nghĩ thế, đúng không? Mà ngồi ở ngoài là phải như là phải mở tiếng hay là cầm điện thoại phải mở tiếng để con biết là ngồi bên ngoài. Còn ngồi đó. Thấy thương quá, thương quá. Rồi, đến một câu hỏi nữa ha. Ai là người điệu hơn? Để luôn. Đợi không lướt luôn. Thấy chưa? Điệu thì cụ thể là điệu những cái gì? Nói chung thì em á là em không có chủ trương là bạn đeo len hoặc là make up, nhưng mà này thì lại có những cái chủ trương đó nên em cũng có định nói em cũng có góp ý. Góp ý sao, không cho điệu hay sao? Nói chung thì phải cho người ta đẹp, người ta điệu chứ. Anh không thích. Con có thích đẹp không? Nói chung thì con thích bình thường mộc mạc là được rồi. Không, đôi khi người ta không thích mộc mạc, người ta phải điệu một chút, ra đường phải bóng bẩy lên, đúng không? Cho nên vậy là chứng tỏ ghen, nhưng mà ghen ngầm. Ghen ngầm. Sợ người yêu mình đẹp, ra ngoài người ta dèm pha ngắm, ngắm, nhìn đúng người không? ta ngắm mất. Ghen mà không bao giờ nói. Ghen không bao giờ nói. Rồi, đó là một số câu hỏi để biết được cái sự đồng điệu của hai bạn đến với nhau như thế nào. Và xin chúc mừng hai bạn đã có một cái sự đồng điệu rất xuất sắc trong cái trò chơi vừa rồi. Rất là tuyệt vời, đúng rồi. Ti amo,